Khi tận thế zombie ập đến, bạn sẽ là ai? Một người hùng, một kẻ sống sót thầm lặng, hay kẻ bị xé xác? Chào mừng trở lại với Professor Robo. Chắc hẳn các bạn đã không ít lần tự hỏi, nếu một ngày thế giới này chìm trong biển zombie, chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ sống sót bằng cách nào? Và quan trọng hơn, bạn sẽ bộc lộ bản chất thực sự của mình hay trở thành loại người nào? Trong thế giới Dead Rail, nơi mỗi chuyến tàu là một cuộc chiến sinh tử chống lại lũ zombie khát máu, những câu hỏi đó lại càng trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Dead Rail cho chúng ta 20 class khác nhau, và mỗi class không chỉ là một vai trò trong game, mà còn là tấm gương phản chiếu một phần tính cách và bản năng sinh tồn của chính chúng ta. Hôm nay, Professor Robo sẽ cùng các bạn khám phá sâu hơn về các class trong Dead Rail. Không chỉ là những chỉ số hay kỹ năng, mà là những tính cách, những bản năng tiềm ẩn sẽ trỗi dậy khi bạn đứng giữa ranh giới sống còn. Hãy cùng xem trong ngày tận thế, bạn sẽ là ai trong Dead Rail. Hãy sẵn sàng đón nhận kết quả, và đừng quên chia sẻ class mà bạn thấy mình phù hợp nhất ở phần bình luận nhé. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng bắt đầu thôi. Dead Rail có rất nhiều class, nhưng tụ chung, chúng ta có thể chia thành các nhóm chính như tấn công, hỗ trợ, phòng thủ và đột biến. Để video này thực sự mang tính cá nhân của bạn, mình sẽ không chỉ đọc những thông tin khô khan, mà sẽ đặt ra các tình huống, các câu hỏi để bạn tự đối chiếu bản thân. Đến cuối mỗi phần phân tích, bạn sẽ dần hình dung ra mình là ai. Hãy cùng bắt đầu với bảng chữ cái để khám phá class đầu tiên. Class đầu tiên mà chúng ta nói đến là Arsonist, hay còn gọi là kẻ đốt rừng. Đúng như tên gọi, đây là một Pyromaniac chính hiệu, miễn nhiễm với sát thương lửa và khởi đầu cùng 4 chai Molotov. Trong ngày tận thế, bạn có phải là kiểu người sẽ tận dụng sự hỗn loạn để kiểm soát tình hình? Bạn có cảm thấy phấn khích khi nhìn thấy mọi thứ bốc cháy, không phải vì hủy diệt, mà vì đó là cách bạn làm chủ cuộc chơi? Arsonist là bậc thầy kiểm soát những đám đông zombie, có thể biến một thị trấn đầy zombie thành bãi rác chỉ với vài chai Molotov. Họ là những người nhanh trí, tận dụng môi trường, và đặc biệt, không ngại dính dáng đến nguy hiểm cháy nổ. Nếu bạn là người thích làm sạch một khu vực nhanh gọn lẹ, không ngại chi phí ban đầu, và sẵn sàng đối mặt với rủi ro để dọn dẹp hàng loạt zombie, Arsonist có thể chính là bạn. Tuy nhiên, nếu không có Molotov, Arsonist sẽ trở nên khá vô dụng. Vì vậy bạn cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng và chiến lược rõ ràng. Tiếp theo là Conductor, người điều phối hay còn gọi là người lái tàu. Nghe thì có vẻ bình thường, nhưng trong tận thế, họ là xương sống của mọi cuộc hành trình. Conductor có thể lái tàu nhanh hơn 30% và tiết kiệm nhiên liệu hơn 25%. Nhưng khi khởi đầu, họ không có vũ khí cận chiến. Bạn có phải là kiểu người thích kiểm soát nhịp độ của cả đội? Bạn sẵn sàng hy sinh khả năng chiến đấu cá nhân ban đầu để đảm bảo cả nhóm luôn di chuyển an toàn và hiệu quả. Conductor không phải là người trực tiếp hạ gục zombie bằng súng đạn, nhưng họ là người giúp cả đội sống sót bằng cách đưa mọi người đến đích nhanh nhất. Họ là những chiến lược gia thầm lặng, những người đặt lợi ích tập thể lên trên hết, ưu tiên sự an toàn và hiệu suất di chuyển. Nếu bạn là một người có tầm nhìn xa, luôn nghĩ đến những bức tranh lớn và không ngại gánh vác trách nhiệm điều hướng cả đội, dù ban đầu bạn phải tự mình xoay sở một chút để có được vũ khí, thì Conductor chính là bạn. Class tiếp theo sẽ mang đậm phong cách miền Tây hoang dã, chính là Cowboy. Họ khởi đầu với một khẩu revolver, 2 băng đạn và đặc biệt là một con ngựa đã được thuần hóa. Điều này mang lại lợi thế cực lớn ở giai đoạn đầu game, về cả chiến đấu lẫn di chuyển. Trong tận thế, bạn có phải là người sẵn sàng tự mình đối mặt với nguy hiểm, tiên phong khám phá và có khả năng tự xoay sở tốt từ sớm? Cowboy là biểu tượng của sự linh hoạt, độc lập và khả năng thích nghi nhanh. Họ không cần chờ đợi, họ là người tự tạo ra lợi thế cho bản thân ngay từ những giây phút đầu tiên. Họ là những trinh sát hoàn hảo, những người có thể đi trước để dò thám tình hình hoặc nhanh chóng lút đồ mà không bị cản trở bởi đám đông zombie. Tuy nhiên, ưu thế của Cowboy thường giảm dần về giữa game. Điều này nói lên rằng nếu bạn là Cowboy, bạn là người giỏi khởi đầu mạnh mẽ, nhưng bạn cũng cần phải biết cách chuyển đổi chiến lược hoặc phối hợp với đồng đội khi tình hình trở nên phức tạp hơn. Tiếp theo là Demolitionist, kẻ phá hủy. Class này có trị giá 75 bond, khởi đầu với 4 quả mìn cùng một thùng thuốc súng. Đặc biệt, họ miễn nhiễm với sát thương từ các vụ nổ. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là kiểu người thích giải quyết vấn đề bằng những giải pháp bùng nổ? Bạn có khao khát sức mạnh để kiểm soát chiến trường, biến mọi chướng ngại vật trước mặt bạn thành cát bụi?
Họ là những người có thể dọn dẹp một khu vực rộng lớn chỉ trong tích tắc, biến những cuộc đột kích khó khăn trở thành dễ dàng hơn. Nếu bạn là người ưa chuộng sức mạnh áp đảo, thích kiểm soát diện rộng và có khả năng biến những khu vực đầy rẫy zombie thành bãi chiến trường chống trả chỉ bằng thuốc nổ, Demolitionist chính là sự lựa chọn hoàn hảo. Khả năng miễn nhiễm với những vụ nổ cũng cho thấy bạn là người tự tin vào năng lực của mình, dám đối mặt với những hiểm nguy mà người khác phải dè chừng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với một class có vai trò cực kỳ quan trọng trong bất kỳ đội hình sinh tồn nào. Doctor hay bác sĩ. Với chỉ 15 bond, họ khởi đầu với băng gạc và dầu rắn. Đặc biệt, họ có thể hồi sinh đồng đội bằng cách hy sinh một nửa máu của chính mình mà không cần băng gạc. Trong ngày tận thế, bạn có phải là người luôn đặt sự an toàn và sống sót của người khác lên hàng đầu. Bạn có sẵn lòng hy sinh bản thân, dù là một phần nhỏ, để cứu lấy đồng đội. Doctor là biểu tượng của sự vị tha, quan tâm và tinh thần đồng đội. Họ không phải là người tiên phong chiến đấu, nhưng họ là người giữ cho cuộc chiến tiếp diễn, đảm bảo không ai bị bỏ lại phía sau. Nếu bạn là một người có trái tim nhân ái, luôn lo lắng cho người xung quanh và sẵn sàng dùng khả năng của mình để hỗ trợ đồng đội vượt qua khó khăn, thậm chí là ở những giai đoạn khó khăn nhất, thì Doctor chắc chắn là bạn. Bạn chứng minh rằng đôi khi sự sống không chỉ là chiến đấu, mà còn là sự gắn kết và hỗ trợ lẫn nhau. Tiếp theo là một class khá thú vị, mang tên High Roller, kẻ đánh liều. Họ có khả năng thu thập nhiều tiền hơn 1,5 lần, nhưng lại có nguy cơ bị sét đánh cao gấp 10 lần vào đêm bão tố. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là kiểu người luôn nhìn thấy cơ hội trong rủi ro? Bạn sẵn sàng đánh đổi sự an toàn để có được lợi thế kinh tế vượt trội. High Roller là biểu tượng của sự tham vọng, tính toán và khả năng quản lý tài nguyên. Họ biết rằng chỉ có tiền bạc mới là chìa khóa để sinh tồn và phát triển. Ngay cả trong thời kỳ khó khăn nhất, họ chấp nhận rủi ro, bị sét đánh, miễn sao họ có thể làm giàu nhanh chóng để mua sắm trang bị tốt nhất. Nếu bạn là người có tư duy kinh doanh, luôn tìm cách tối ưu hóa nguồn lực và không ngại đánh đổi sự an toàn của bản thân để đạt được mục tiêu, High Roller có thể chính là bạn. Giờ chúng ta đến với Hunter, thợ săn. Họ khởi đầu với nỏ và 7 gấu, nhưng có một nhược điểm lớn, chính là tất cả sói hoang sẽ biến thành người sói. Trong tận thế, bạn có phải là người có sự kiên nhẫn, thích ứng và khả năng đối phó với những mối đe dọa đặc biệt. Hunter là biểu tượng của sự khéo léo, tinh ranh và khả năng kiểm soát tình huống. Họ không xông pha trực diện, mà dùng chiến thuật, đặt bẫy và tận dụng vũ khí tầm xa để làm suy yếu kẻ thù. Họ đặc biệt giỏi trong việc đối phó với những kẻ thù nguy hiểm như lũ người sói. Tuy nhiên, việc mọi con sói có thể biến thành người sói cũng cho thấy Hunter là những người dám đối mặt với thử thách khó khăn hơn bình thường. Nếu bạn là người thích nghi với môi trường khắc nghiệt, biết cách dùng mưu mẹo và không ngại khó khăn khi đối diện với những kẻ thù mạnh hơn, Hunter có thể chính là bạn. Bạn là những bậc thầy của sự kiên trì và chiến thuật. Tiếp theo, chúng ta có một bức tường thành di động, Ironclad, chiến binh bọc thép. Với 100 bonds, đây là class đắt nhất game. Họ khởi đầu với full giáp, được giảm 50% sát thương, nhưng đổi lại sẽ mất 10% tốc độ di chuyển. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là kiểu người luôn muốn đứng vững như một ngọn núi, bảo vệ đồng đội bằng chính bản thân mình? Bạn có sẵn sàng chịu đựng mọi đòn tấn công, chấp nhận sự chậm chạp để trở thành lá chắn vững chắc nhất? Ironclad là biểu tượng của sự kiên cường, dũng cảm và tinh thần hy sinh. Họ là những tăng cơ thực thụ, những người dẫn đầu đội hình, thu hút sự chú ý của zombie để đồng đội có thể tấn công an toàn hơn. Nếu bạn là người có tinh thần trách nhiệm cao, không ngại đối mặt trực tiếp với nguy hiểm và sẵn sàng làm bức tường thịt để đồng đội tiến lên, thì Ironclad chính là bạn. Bạn chứng minh rằng đôi khi sức mạnh không đến từ tốc độ hay tấn công, mà đến từ khả năng chịu đựng và sự can đảm. Tiếp theo, chúng ta không thể nhắc đến Bass đã làm mưa làm gió trong video trước của mình, Milkman, người bán sữa. Với 75 bonds, bạn sẽ khởi đầu với một chai sữa. Điều đặc biệt là càng được bao phủ bởi sữa, bạn càng trở nên mạnh mẽ hơn về tốc độ, sát thương cận chiến và hồi máu. Trong tận thế, bạn có phải là người có khả năng biến những thứ tưởng chừng vô dụng thành vũ khí tối thượng? Bạn có khả năng biến những thứ tưởng chừng như đơn giản thành nguồn sức mạnh phi thường. Milkman là biểu tượng của sự sáng tạo, đột phá
và khả năng bùng nổ sức mạnh tiềm ẩn. Họ có thể biến một chai sữa tưởng chừng như vô hại thành một chất xúc tác, giúp họ trở thành cỗ máy xay zombie di động đúng nghĩa. Nếu bạn là người thích sự bất ngờ, luôn tìm cách khai thác tối đa tiềm năng của bản thân và không ngại thử những phương pháp khác lạ để đạt được sức mạnh vượt trội, thì Milkman chính là bạn. Bạn là người chứng minh rằng ngay cả trong tận thế, sự sáng tạo và một chút điên rồ có thể mang lại sức mạnh không tưởng. Chúng ta đến với Miner, thợ mỏ. Với 15 bonds là một class hỗ trợ với giá rất rẻ. Họ khởi đầu với mũ có đèn pin, 2 cục than và cuốc chim để đào quặng nhanh hơn. Đây là một class tưởng chừng đơn giản nhưng lại cực kỳ quan trọng. Trong ngày tận thế, bạn có phải là kiểu người thích sự ổn định, chu đáo và luôn đảm bảo nguồn lực cho cả đội. Miner không phải là người tiên phong chiến đấu hay gây ra những vụ nổ lớn, nhưng họ là những người âm thầm, cần mẫn, cung cấp nhiên liệu cho đoàn tàu không ngừng lăn bánh và đảm bảo tài chính cho mọi hoạt động. Họ là những người hiểu rõ giá trị của sự chuẩn bị, của việc tích lũy và biết cách tận dụng mọi nguồn tài nguyên. Nếu bạn là người thích làm việc trong bóng tối, đảm bảo mọi thứ luôn vận hành trơn tru từ phía sau, và đặc biệt là không ngại khó khăn để tìm kiếm, tích trữ những gì cần thiết cho sự sống còn của cả nhóm, thì bạn chính là Miner. Miner chứng minh rằng người hùng không cần phải cầm súng, mà đôi khi chỉ cần một chiếc cuốc và khả năng nhìn thấy trong đêm. Tiếp theo là một class vô cùng độc đáo và mang lại cảm giác hy vọng trong tận thế. Musician, nhạc sĩ. Với 15 bonds, họ khởi đầu chỉ với một cây đàn, hay còn gọi là banjo. Và điều đặc biệt là tiếng đàn của họ có thể chữa lành cho đồng đội xung quanh, nhưng lại không thể tự chữa lành bản thân. Khi tận thế xảy ra, bạn có sẵn sàng tìm cách xoa dịu nỗi đau, mang lại hy vọng và kết nối mọi người lại với nhau bằng cách riêng của mình. Musician không chiến đấu bằng vũ khí, mà họ chiến đấu bằng âm nhạc. Họ là biểu tượng của sự quan tâm, đồng cảm và khả năng vực dậy tinh thần đồng đội. Trong một thế giới đầy rẫy tuyệt vọng, âm nhạc của họ là liều thuốc xoa dịu thể xác lẫn tâm hồn. Nếu bạn là người có tấm lòng nhân ái, luôn muốn hỗ trợ và làm chỗ dựa tinh thần cho người khác, dù đôi khi bạn phải chấp nhận rủi ro cho bản thân, thì bạn rất phù hợp với vị trí Musician. Bạn là minh chứng cho việc, ngay cả trong thời khắc đen tối nhất, vẫn có chỗ cho những giai điệu của sự sống và tình người. Giờ chúng ta đến với class đầy bí ẩn và có phần ma quái, Necromancer, bậc thầy chiêu hồn. Với 35 bonds, họ có 25% cơ hội hồi sinh zombie bị hạ gục bằng vũ khí cận chiến. Tuy nhiên, cái giá phải trả cho khả năng hồi sinh này là bạn sẽ mất đi 10 máu. Trong tận thế, bạn có dám bất chấp mọi thủ đoạn để đạt được chiến thắng? Bạn có đủ can đảm để chơi với lằn ranh sinh tử, biến kẻ thù thành công cụ của mình, dù có phải trả giá bằng một phần sự sống? Necromancer là biểu tượng của sự liều lĩnh, tàn bạo và khả năng kiểm soát cái chết. Họ không chỉ tiêu diệt zombie mà còn bắt zombie phục vụ cho mục đích sinh tồn của mình. Nếu bạn là người có tư duy chiến lược độc đáo, không ngại rủi ro và thích tạo ra lợi thế bằng những cách không ai ngờ tới, thậm chí là điều khiển cả binh đoàn sát sống để chống lại chính đồng loại của chúng, không phải do dự, bạn là người phù hợp với vị trí Necromancer. Bạn là những người chứng minh rằng trong tận thế, ranh giới giữa chính nghĩa và tà ác đôi khi chỉ là một đường mờ nhạt. Tiếp theo là Packmaster, kẻ dẫn dắt bầy sói. Với giá bán 35 bonds, họ sẽ khởi đầu với 3 con sói đã thuần hóa và một khả năng đặc biệt. Khi sói hoang tấn công, chúng sẽ tự động được thuần hóa, dù bạn phải chịu sát thương từ phát cắn đó. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là kiểu người có khả năng kết nối với thiên nhiên, biến những kẻ thù hoang dã thành đồng minh trung thành? Bạn có dám chấp nhận rủi ro ban đầu để có được một đội quân sói mạnh mẽ? Packmaster là biểu tượng của sự lãnh đạo bẩm sinh, khả năng thích nghi và sự khéo léo trong kiểm soát động vật hoang dã. Họ không chỉ chiến đấu bằng vũ khí, họ chiến đấu bằng cả sức mạnh của bầy đàn. Nếu bạn là người có khả năng thuần phục những loài thú hoang dã nhất, luôn tìm kiếm sự hỗ trợ từ những nguồn lực tưởng chừng như không thể, và sẵn lòng chấp nhận một chút đau đớn để có được đồng minh mạnh mẽ, thì Packmaster chính là bạn. Bạn chứng minh rằng đôi khi sự sống không chỉ là sức mạnh cá nhân,
mà là khả năng xây dựng và dẫn dắt một đội quân hùng mạnh, dù đó là một bầy sói. Bây giờ, chúng ta sẽ bắt đầu với một class mang nặng tính chiến lược và trách nhiệm. President, chủ tịch. Với 75 bonds, họ có khả năng triệu hồi một người lính mạnh mẽ ngay khi tử trận. Đổi lại, kẻ thù có thể phát hiện ra họ từ khoảng cách gấp đôi so với bình thường. Trong tận thế, bạn có phải là người sẵn sàng hy sinh bản thân để tạo ra lợi thế chiến lược cho đội? Bạn có chấp nhận rủi ro, bị phát hiện sớm, để đảm bảo một sự hỗ trợ bất ngờ và mạnh mẽ sau khi mình gục ngã? President là biểu tượng của sự lãnh đạo vị tha, tầm nhìn xa và tinh thần hy sinh vì đại cuộc. Họ biến cái chết của mình không phải là kết thúc, mà là sự khởi đầu cho một đợt phản công mới. Nếu bạn là người có tư duy chiến thuật sâu sắc, luôn nghĩ đến việc tạo ra lợi thế cho đội và sẵn sàng biến khoảng cách tồi tệ nhất thành một đòn bẩy chiến thắng, thì vị trí President rất thích hợp với bạn. Bạn là những người chứng minh rằng đôi khi cái chết cũng có thể biến thành một vũ khí đáng gờm trong cuộc chiến sinh tồn. Tiếp theo là Priest, linh mục. Với 75 bonds, họ sẽ khởi đầu với nước thánh và cây thánh giá, những vũ khí cực mạnh sử dụng một lần. Đặc biệt hơn cả, họ miễn nhiễm hoàn toàn với sét đánh, bao gồm cả đòn tấn công từ Tesla Coil. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là người tìm thấy sức mạnh từ niềm tin, từ những thứ mang tính linh thiêng, và có khả năng chống lại cả những hiểm họa từ thiên nhiên? Priest là biểu tượng của sự thanh lọc, bảo hộ và khả năng hóa giải những điều tà ác. Họ không chỉ đối phó với zombie bằng bạo lực, mà còn bằng chính sức mạnh của niềm tin và những vũ khí có khả năng thanh tẩy diện rộng. Nếu bạn là người có lòng tin vững vàng, luôn muốn mang lại sự bình yên và có khả năng đối phó với những mối hiểm nguy mà người khác phải e sợ, thì xin chúc mừng, bạn chính là Priest. Bạn là người bảo hộ thầm lặng, mang lại an toàn cho những chuyến đi trong đêm giông bão. Giờ đây là một class dành cho những ai thích chơi với lửa, hay đúng hơn là chơi với máu của chính mình. Survivalist, người sống sót. Với 75 bonds, họ có khả năng gây sát thương lớn hơn khi máu càng thấp, và đặc biệt là không bị ảnh hưởng bởi độ rơi đạn của súng tầm xa. Trong thời kỳ tận thế, bạn có phải là kiểu người càng bị dồn vào đường cùng lại càng trở nên mạnh mẽ? Bạn có khả năng biến điểm yếu thành lợi thế, chấp nhận rủi ro để đạt được sức mạnh hủy diệt. Survivalist là biểu tượng của sự kiên cường, bất khuất và khả năng thích nghi tột độ. Họ là những người chiến đấu đến hơi thở cuối cùng, và chính sự cận kề cái chết là ngọn lửa bùng cháy sức mạnh của họ. Nếu bạn là người có tinh thần chiến binh bẩm sinh, không bao giờ bỏ cuộc và tin rằng áp lực sẽ tạo nên kim cương, thì Survivalist chính là bạn. Bạn chứng minh rằng ngay cả khi chỉ còn một chút hơi tàn, bạn vẫn có thể biến thành một cỗ máy hủy diệt không thể ngăn cản. Tiếp theo là một class phòng thủ chuyên biệt, The Alamo, pháo đài di động. Với 50 bonds, họ sẽ khởi đầu với một mũ sắt, 3 tấm kim loại và 3 cuộn dây thép gai. Họ là bậc thầy trong việc xây dựng phòng tuyến từ rất sớm. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là người có bản năng bảo vệ, thích tạo ra một khu vực an toàn và kiên cố cho mình và đồng đội? Bạn có kỹ năng dựng lên những hàng rào phòng thủ vững chắc để ngăn chặn làn sóng zombie. The Alamo là biểu tượng của sự cẩn trọng, phòng bị và tinh thần xây dựng. Họ không lao vào chiến đấu mà tập trung việc củng cố vị trí, biến bất kỳ toa tàu hay khu vực nào thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Nếu bạn là người ưa thích sự an toàn, có khả năng tổ chức và luôn nghĩ đến việc bảo vệ đồng đội, ngay cả khi lợi thế của bạn có thể bị giảm dần về sau, thì The Alamo rất phù hợp với bạn. Bạn chứng minh được rằng đôi khi sự sống còn không phải là tấn công, mà là khả năng trụ vững trước mọi phong ba bão táp. Bây giờ, hãy cùng đến với một class đầy nguy hiểm, nhưng cũng cực kỳ hấp dẫn. Vampire Makarov. Với 75 bonds, họ có tốc độ và sát thương cận chiến gấp đôi. Khởi đầu với dao Vampire giúp hồi máu khi tấn công, nhưng có một nhược điểm chí mạng: họ bị mất máu dưới ánh nắng mặt trời trực tiếp. Trong tận thế, bạn có phải là kiểu người thích lối chơi mạo hiểm, tốc độ cao và khả năng phục hồi đáng kinh ngạc? Bạn sẵn sàng đánh đổi sự an toàn dưới ánh sáng để có được sức mạnh và khả năng lướt đi như một bóng ma trong đêm. Vampire là biểu tượng của sự hung hãn, tốc độ và khả năng tự hồi phục. Họ là những kẻ săn mồi đích thực, những người mạnh nhất trong bóng tối và có thể hồi sinh từ những vết thương.
Nếu bạn là người thích sự linh hoạt, tốc độ và khả năng tự chủ trong chiến đấu, không ngại đối mặt với những thử thách độc đáo như ánh nắng mặt trời, thì Vampire không ai khác, chính là bạn. Bạn là những chiến binh bóng đêm, chứng minh rằng trong tận thế, sức mạnh có thể đến từ những lời nguyền. Và tiếp đến, chúng ta sẽ nói về một class đặc biệt khác liên quan đến bóng đêm, Werewolf, người sói. Với 50 bones, họ sở hữu tốc độ, sát thương và máu gấp đôi vào ban đêm. Tuy nhiên, vào ban ngày, họ lại bị giảm 10% các chỉ số này. Khi tận thế xảy ra, bạn có phải là người thích tận dụng lợi thế của bóng đêm, biến mình thành một cỗ máy hủy diệt khi mặt trời lặn? Bạn có khả năng thích nghi với chu kỳ ngày, đêm và phát huy sức mạnh tối đa vào thời điểm thích hợp nhất. Werewolf là biểu tượng của sự hung mãnh, bản năng và khả năng thống trị màn đêm. Họ là những chiến binh sinh ra để chiến đấu trong bóng tối, nơi họ trở nên bất khả chiến bại. Nếu bạn là người ưa thích sự bùng nổ sức mạnh theo chu kỳ, có khả năng canh thời điểm vàng để tấn công và biến màn đêm thành đồng minh của mình, Werewolf thực sự rất phù hợp với bạn. Bạn là người chứng minh rằng trong tận thế, không phải ai cũng sợ bóng tối, mà có những kẻ còn mạnh hơn gấp bội trong đó. Class cuối cùng mà chúng ta sẽ tìm hiểu ngày hôm nay chính là Zombie. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu, chính là Zombie. Với 75 bones, class này có khả năng ăn xác chết để hồi máu, nhưng đổi lại, họ không thể sử dụng băng gạc hay dầu rắn. Bù lại, họ sẽ bị kẻ thù phát hiện ít hơn đáng kể. Trong ngày tận thế, bạn có phải là kiểu người sẵn sàng hòa nhập với kẻ thù, biến chính bản chất của chúng thành lợi thế của mình? Bạn có đủ dũng khí để chấp nhận những hạn chế nhất định để đổi lấy một khả năng sinh tồn độc đáo. Zombie class là biểu tượng của sự thích nghi cực đoan, khả năng lẫn trốn và sự tự phục hồi nguyên thủy. Họ không chiến đấu theo cách thông thường, mà sống sót bằng cách hòa mình vào chính môi trường nguy hiểm. Nếu bạn là người có bản năng sinh tồn mạnh mẽ, không ngại vượt qua những giới hạn thông thường và có khả năng biến những điểm yếu thành lợi thế riêng, thì bạn chính là Zombie. Bạn chứng minh rằng vào thời điểm tận thế, đôi khi cách tốt nhất để sống sót là trở thành một phần của thứ mà bạn đang chiến đấu. Bạn là những bậc thầy của sự âm thầm và tận dụng mọi thứ có sẵn để tồn tại. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua toàn bộ 20 class đầy thú vị và độc đáo trong thế giới Death Rail. Giờ đây, hãy dừng lại một chút và suy ngẫm. Bạn đã khám phá được gì về bản thân mình qua từng class, qua từng vai trò chiến đấu, hỗ trợ, hay thậm chí là những class có bản năng sinh tồn khác thường? Bạn đã tìm thấy khía cạnh nào của chính mình? Mỗi class không chỉ là một phong cách chơi, mà còn phản ánh một bản năng sinh tồn, một khía cạnh tính cách riêng biệt. Điều quan trọng nhất là bạn đã nhận ra mình phù hợp với vai trò nào, với bản năng nào trong cuộc chiến khắc nghiệt này. Vậy thì, câu hỏi lớn nhất cuối cùng dành cho bạn: sau khi tìm hiểu về cả 20 class này, bạn chính xác là ai trong Death Rail? Hãy chia sẻ với Professor Robo về class mà bạn thấy giống chính mình nhất, hoặc class mà bạn khao khát được trải nghiệm trong thế giới ngày tận thế này nhé. Professor Robo rất mong chờ được đọc câu trả lời của bạn trong phần bình luận. Professor Robo out.